Cuộc sống, hành trình của tần số và sự đồng điệu. Cuộc sống giống như một dòng sông không ngừng chảy, mỗi khúc quanh là một câu chuyện, mỗi con sóng là một trải nghiệm. Trên hành trình ấy, chúng ta gặp gỡ vô số con người, mang theo những câu chuyện và năng lượng khác nhau. Có những người đi qua đời ta như ánh sao băng, lấp lánh rồi biến mất, nhưng cũng có những người ở lại, khắc sâu dấu ấn vào trái tim ta. Đã bao giờ bạn tự hỏi, tại sao chúng ta gặp những con người ấy? Vì sao có người gắn bó thân thiết, con người khác chỉ là một khoảnh khắc thoáng qua? Người ta nói, cuộc sống của mỗi người là sự phản chiếu của thế giới nội tâm. Mỗi chúng ta phát ra một tần số vô hình, thứ năng lượng được tạo thành từ suy nghĩ, cảm xúc và hành động. Tần số này giống như một ngọn đèn hải đăng, thu hút hoặc đẩy xa những người có cùng hoặc khác năng lượng. Khi bạn sống với lòng biết ơn, niềm tin và tình yêu, bạn sẽ thu hút những tâm hồn tích cực, những con người sẵn sàng chia sẻ, cảm thông và cùng bạn xây dựng những mối quan hệ ý nghĩa. Nhưng nếu trong bạn là sự bất mãn, oán trách hay ghen tuông, bạn sẽ vô tình hút về mình những mối quan hệ tiêu cực, kéo cuộc sống của bạn vào vòng xoáy mệt mỏi. Sức mạnh của sự đồng điệu. Những người ta gặp không phải là ngẫu nhiên. Đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu, những ai có cùng tần số, cùng giá trị sống, dù xa cách đến đâu, cũng sẽ tìm đến nhau. Giống như hai đốt nhạc đồng âm, khi ngân lên sẽ tạo thành một bản hòa tấu. Trong cuộc sống, sự đồng điệu ấy chính là thứ làm nên những mối quan hệ sâu sắc và bền vững. Một người lạc quan sẽ dễ dàng kết nối với những tâm hồn tươi sáng. Một người chân thành sẽ gặp những người trân trọng giá trị ấy. Nhưng không phải ai cũng có thể đồng hành lâu dài cùng bạn. Người xưa có câu, đạo bất đồng, bất tương vì mưu. Nếu không cùng chí hướng, không cùng tần số, dù gặp gỡ, cũng khó đi chung một con đường. Những mối quan hệ không hòa hợp thường giống như nước và dầu, không bao giờ hòa lẫn. Chúng đến để dạy bạn một bài học, rồi lặng lẽ rời đi. Cuộc sống là một tấm gương. Bạn sống như thế nào, bạn sẽ gặp những người tương tự như vậy. Cuộc sống phản chiếu lại chính bạn. Một tâm hồn lương thiện, biết yêu thương và trân trọng sẽ thu hút những điều tốt đẹp. Một người tràn đầy sự tiêu cực sẽ chỉ thấy cuộc đời mình ngập trong những điều không như ý. Vì thế, nếu bạn muốn thay đổi thế giới xung quanh, hãy bắt đầu từ chính mình. Thay đổi suy nghĩ, cải thiện hành vi và nâng cao tần số bạn phát ra. Khi đó, bạn sẽ thấy những điều tích cực tự nhiên đến với cuộc sống của bạn. Có câu nói rằng, chất lượng cuộc sống của bạn phụ thuộc vào chất lượng các mối quan hệ mà bạn xây dựng. Điều này không chỉ đúng về mặt xã hội mà còn sâu sắc về mặt tâm linh. Những người bạn gặp không chỉ là đồng nghiệp, bạn bè hay người thân, họ còn là tấm gương soi chiếu con người bạn. Mỗi hành động, mỗi suy nghĩ của bạn đều để lại dấu ấn lên cuộc sống của chính mình và của những người xung quanh. Học cách chọn lựa người đồng hành. Trong cuộc đời, chúng ta không thể thay đổi mọi người xung quanh. Thay vì cố gắng uốn nắn người khác, hãy học cách chọn lựa những người có cùng chí hướng để đồng hành. Một người thành công luôn tìm kiếm những mối quan hệ tích cực, bởi họ hiểu rằng môi trường xung quanh có ảnh hưởng mạnh mẽ đến bản thân. Câu nói, bạn là trung bình cộng của 5 người mà bạn dành nhiều thời gian nhất chính là lời nhắc nhở để chúng ta cẩn trọng khi chọn người đồng hành. Nếu bạn muốn tiến xa, hãy ở gần những người truyền cảm hứng, những người có chung khát vọng và mục tiêu. Hãy học hỏi từ họ, để họ khích lệ bạn, và cùng nhau tạo ra những giá trị tích cực. Một cộng đồng cùng chí hướng sẽ không chỉ nâng đỡ bạn, mà còn là nguồn động lực mạnh mẽ để bạn vươn xa hơn những giới hạn của chính mình. Lan tỏa ánh sáng từ chính bạn. Bạn là ngọn đèn, và tần số của bạn là ánh sáng mà ngọn đèn ấy tỏa ra. Một người sống với sự chân thành, lạc quan và yêu thương sẽ giống như ánh nắng ban mai, ấm áp, thu hút những tâm hồn muốn sẻ chia và đón nhận ánh sáng. Nhưng một người tràn đầy ghen tuông, ích kỷ hay đố kỵ sẽ chỉ tạo ra một luồng khí lạnh, khiến những mối quan hệ quanh họ trở nên buồn tẻ và nặng nề. Hãy nhớ rằng bạn là người quyết định chất lượng cuộc sống của mình. Thay đổi thế giới bên ngoài bắt đầu từ sự thay đổi bên trong. Khi bạn sống với lòng biết ơn, lan tỏa năng lượng tích cực, bạn sẽ thấy cuộc đời mình được bao quanh bởi những người có cùng ánh sáng, cùng tần số. Cuộc sống, lúc đó, sẽ trở thành một bản giao hưởng tuyệt đẹp, nơi bạn là người soạn nhạc chính, đồng thời cũng là người tận hưởng giai điệu ngọt ngào của chính mình. Hãy chọn những người bạn đồng hành và môi trường sống đúng đắn. Cuộc sống là một hành trình nơi những mối quan hệ chúng ta tạo dựng có ảnh hưởng sâu sắc đến con người và định hướng mà ta theo đuổi. Có câu nói rằng, chơi với sói, bạn sẽ học cách săn mồi.
bay cùng đại bàng, bạn sẽ thấy bầu trời rộng lớn. Từng lời nói, từng hành động, từng năng lượng mà bạn hấp thụ từ những người xung quanh sẽ dần hình thành con người bạn. Vì thế, hãy luôn nhớ rằng, bạn là ai sẽ quyết định những người bạn gặp, và những người bạn đồng hành sẽ định hình bạn trở thành ai. Người xưa từng nói, mèo chuột không ngủ chung, hổ và hươu không đi cùng. Những người có chung tư tưởng, chung tần số năng lượng sẽ dễ dàng tìm thấy nhau, đồng hành và cùng phát triển. Ngược lại, những mối quan hệ không hòa hợp, không tương thích, dù bắt đầu bằng sự thân thiết, cũng sớm muộn sẽ chia xa, vì đó là quy luật của tự nhiên. Sức mạnh của tần số năng lượng. Tần số năng lượng của mỗi người là vô hình nhưng mạnh mẽ, giống như một lực hút từ trường. Khi bạn sống đúng với con người mình, sống chân thành và hướng thiện, bạn sẽ thu hút những người tôn trọng và yêu thương bạn thật lòng. Nếu bạn không ngừng học hỏi, cải thiện bản thân, những người giỏi giang, đầy trí tuệ và nhiệt huyết sẽ xuất hiện, sẵn sàng chia sẻ tri thức và truyền cảm hứng cho bạn. Tuy nhiên, không phải mọi mối quan hệ đều dễ dàng hay hoàn hảo. Có những người đến để nâng đỡ bạn, truyền cảm hứng cho bạn, nhưng cũng có những người khiến bạn tổn thương và buộc bạn học cách vượt qua. Mỗi người xuất hiện trong cuộc đời đều mang theo một bài học dành cho bạn. Người khiến bạn đau lòng là người dạy bạn về lòng kiên nhẫn, sự tha thứ và sức mạnh để đứng lên. Kẻ thù hôm nay đôi khi lại trở thành người thầy ngày mai, bởi chính những khó khăn họ tạo ra đã buộc bạn phải trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Thay đổi bản thân để thay đổi thế giới. Có một câu chuyện kể về người nông dân luôn than phiền rằng ông sống giữa những người xấu tính, ích kỷ. Một vị thiền sư khuyên ông, nếu thấy thế giới này không công bằng, hãy bắt đầu thay đổi từ chính mình. Người nông dân quyết định thử sống bao dung hơn, tha thứ nhiều hơn và trân trọng những điều nhỏ bé trong cuộc sống. Thật bất ngờ, ông nhận ra những người xung quanh cũng dần thay đổi. Cuộc sống của ông trở nên bình yên và hạnh phúc hơn. Câu chuyện ấy nhắc nhở chúng ta rằng, để thay đổi thế giới, trước tiên hãy thay đổi chính mình. Khi bạn lan tỏa năng lượng tích cực, bạn sẽ tự nhiên thu hút những người tốt đẹp đến với mình. Một thái độ sống lạc quan, một trái tim biết ơn và một tâm hồn chân thành chính là chìa khóa để cải thiện mọi mối quan hệ. Cạnh người xuất sắc, bạn sẽ trở nên xuất sắc. Có câu nói nổi tiếng, nếu muốn đi nhanh, hãy đi một mình. Nếu muốn đi xa, hãy đi cùng nhau. Trong hành trình cuộc đời, người đồng hành có vai trò vô cùng quan trọng. Những người bạn chọn để ở bên không chỉ ảnh hưởng đến tâm trạng, suy nghĩ, mà còn quyết định mục tiêu, khát vọng và thành tựu của bạn. Hãy chọn kết giao với những người xuất sắc. Ở gần họ, bạn không chỉ học hỏi từ tri thức, kinh nghiệm của họ mà còn được truyền cảm hứng để vượt qua giới hạn của chính mình. Người thành công không ngại thử thách, luôn đặt mục tiêu cao hơn và sẵn sàng đối mặt với khó khăn. Khi bạn đồng hành cùng họ, những phẩm chất ấy sẽ dần thấm nhuần vào bạn, giúp bạn thay đổi theo hướng tích cực. Câu chuyện về cỏ bồng và hoa lan. Tôn Tử kể rằng, khi cỏ bồng mọc chung với hoa lan, chúng tự nhiên vươn thẳng và xanh tốt, bởi được truyền cảm hứng từ sự mạnh mẽ và tươi đẹp của loài hoa xung quanh. Nhưng khi cát trắng rơi vào bùn, nó bị nhuốm đen, mất đi sự tinh khiết vốn có. Con người cũng vậy. Nếu bạn bao quanh mình bởi những người tích cực, có tư duy lớn và phẩm chất cao quý, bạn sẽ trở nên mạnh mẽ và rực rỡ hơn. Nhưng nếu bạn sống trong môi trường đầy tiêu cực, bạn sẽ bị cuốn vào những vòng xoáy của bất mãn và u tối. Trân trọng mọi cuộc gặp gỡ. Mỗi người chúng ta gặp gỡ trên hành trình cuộc đời đều có lý do. Họ đến để dạy ta điều gì đó, hoặc để ta nhận ra điều mà mình cần thay đổi. Những mối quan hệ tốt đẹp là món quà, nhưng cả những mối quan hệ khó khăn cũng có giá trị riêng của nó. Hãy học cách trân trọng cả niềm vui lẫn nỗi đau mà những người khác mang đến, vì tất cả đều góp phần tạo nên con người bạn hôm nay. Cuộc sống tựa như một bầu trời rộng lớn. Bạn muốn bay xa, hãy chọn đại bàng làm bạn đồng hành. Bạn muốn sống ý nghĩa, hãy chọn những con người cùng chí hướng, cùng giá trị. Hãy nhớ rằng, bạn là trung bình cộng của những người bạn dành nhiều thời gian nhất. Vì thế, hãy cẩn trọng trong từng mối quan hệ và hãy trở thành ngọn đèn sáng để ánh sáng của bạn lan tỏa và thu hút những điều tốt đẹp. Bạn là trung bình cộng của những người bạn gắn bó. Có câu nói, bạn sẽ trở thành người mà bạn thường xuyên gặp gỡ và kết giao. Điều này hàm ý rằng, nếu muốn bản thân vươn lên những tầm cao mới, bạn cần tiếp cận và học hỏi từ những người xuất sắc hơn mình. Họ không chỉ mang đến tri thức mà còn truyền cảm hứng, giúp bạn nhìn xa hơn và hành động mạnh mẽ hơn. Trong một lần đối thoại với học trò, người thầy hỏi,
Nếu chúng ta muốn nắm giữ một viên than hồng trong tay nhưng không muốn bị bỏng, liệu có cách nào không? Sau một hồi ngẫm nghĩ, học trò trả lời rằng điều đó là không thể, vì viên than sẽ luôn làm tay ta bị bỏng. Người thầy mỉm cười và nói, cũng giống như vậy, nếu con muốn thành công nhưng lại chỉ giao du với những người lười biếng và tiêu cực, con sẽ không bao giờ đạt được mục tiêu. Thành công không tự đến với những ai chỉ đứng yên hoặc sợ thay đổi. Nó là kết quả của sự học hỏi, sáng tạo và không ngừng tiến bộ. Khi bạn ở gần những người luôn tràn đầy đam mê, năng lượng và ý chí, bạn không chỉ cảm nhận được sự tích cực mà còn học cách đối mặt với những khó khăn và thất bại như cơ hội để trưởng thành. Những người xuất sắc không sợ sai lầm, họ chỉ sợ không tiến lên. Bài học từ rừng cây và chú Tiểu. Câu chuyện về chú Tiểu và vị sư phụ là một minh chứng rõ ràng. Khi chú Tiểu cảm thấy mình không thể vươn lên vì phải cạnh tranh với những người giỏi hơn, chú muốn rời đi tìm một nơi dễ dàng hơn. Thay vì ngăn cản, vị sư phụ dẫn chú vào khu rừng, chỉ cho chú những cây cao lớn vươn lên trời xanh. Ông nói, những cây này phải cạnh tranh để có được ánh sáng và nước, nên chúng mới mạnh mẽ và thẳng tắp như vậy. Ngược lại, những cây mọc riêng lẻ, dù không phải tranh giành, lại yếu ớt và cong queo vì thiếu động lực phát triển. Con người cũng như vậy. Những thách thức trong cuộc sống chính là ánh sáng và nước giúp chúng ta mạnh mẽ hơn. Chỉ khi đối mặt với áp lực và vượt qua giới hạn, bạn mới thực sự trưởng thành. Nếu bạn chỉ chọn con đường dễ dàng, bạn sẽ mãi dậm chân tại chỗ, như cây non không bao giờ lớn. Gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Có câu, đại bàng không bay cùng sẻ, và kẻ xuất sắc không dành thời gian cho những kẻ lười biếng. Điều này không có nghĩa là bạn nên xa lánh những người kém hơn, mà là bạn cần ưu tiên tìm kiếm và học hỏi từ những người giỏi hơn mình. Hãy bao quanh bản thân bởi những cá nhân xuất sắc, những người có khát vọng, trí tuệ và luôn hướng về phía trước. Sự quyết tâm, kỷ luật và tinh thần tích cực của họ sẽ ảnh hưởng mạnh mẽ đến bạn, thúc đẩy bạn trở nên tốt hơn mỗi ngày. Ngược lại, nếu bạn dành phần lớn thời gian bên những người không có ước mơ, không có ý chí tiến thủ, bạn sẽ dần mất đi nhiệt huyết và niềm tin vào tương lai. Họ không chỉ kéo bạn xuống mà còn khiến bạn hài lòng với sự an phận. Nhưng nếu bạn ở gần những người luôn nỗ lực, luôn hướng về phía trước, tinh thần ấy sẽ lan tỏa vào bạn. Dần dần, bạn sẽ học được cách suy nghĩ lớn hơn, hành động quyết liệt hơn và từng bước đạt được những điều mà trước đây bạn nghĩ là không thể. Trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Hành trình trở nên xuất sắc bắt đầu từ việc chọn đúng người đồng hành. Nếu bạn muốn vươn xa, hãy tìm đến những người có trí hướng lớn, tầm nhìn xa và sẵn sàng chia sẻ những giá trị tốt đẹp. Bằng cách tiếp xúc với họ, bạn sẽ được truyền cảm hứng để không ngừng cải thiện bản thân, vượt qua giới hạn và bước ra khỏi vùng an toàn. Hãy nhớ, chất lượng cuộc sống của bạn phụ thuộc vào chất lượng của cả mối quan hệ mà bạn xây dựng. Câu chuyện về sự thay đổi và trưởng thành. Bạn không cần trở thành một người hoàn hảo ngay lập tức, nhưng từng bước tiến bộ sẽ mang bạn đến gần hơn với thành công. Mỗi ngày, hãy tự hỏi, bạn đang ở gần những người khiến bạn tốt hơn, hay những người làm bạn trì trệ? Nếu bạn muốn chạm đến những giấc mơ lớn, hãy tiếp tục chèo lái chiếc thuyền của mình đến những vùng biển nơi có những con người xuất sắc, sẵn sàng dẫn đường và cùng bạn chia sẻ hành trình. Cuộc đời là một hành trình không ngừng thay đổi, và bạn chính là người quyết định điều khiển con thuyền của mình đi về đâu. Khi bạn trở nên tốt hơn, bạn sẽ gặp được những người tốt hơn. Hãy nhớ rằng, mọi sự lựa chọn, từ những người bạn gặp, những nơi bạn đến, và những gì bạn học hỏi, đều định hình con người bạn. Vì vậy, hãy chọn sống một cuộc đời trọn vẹn, có ý nghĩa, và luôn hướng về phía trước. Thay đổi bản thân để thay đổi thế giới xung quanh. Đôi khi, chúng ta cảm thấy bất mãn khi không gặp được những người tốt, không nhận được sự giúp đỡ hay gặp được quý nhân trong cuộc đời. Nhưng thực tế, thế giới bên ngoài không hề thay đổi, chỉ có phiên bản của bạn là khác đi. Nếu bạn muốn thu hút những điều tích cực, hãy bắt đầu từ việc trở thành một phiên bản tốt hơn của chính mình. Câu nói, cảnh tùy tâm chuyển, tưởng do tâm sinh từ xa xưa đã nhấn mạnh rằng mọi thứ bên ngoài đều là phản chiếu từ nội tâm. Khi bạn sống tích cực, yêu đời, bạn sẽ tự nhiên thu hút những người và sự kiện tích cực. Ngược lại, nếu bạn luôn chìm trong tiêu cực và bi quan, năng lượng của bạn cũng sẽ gọi đến những điều không mong muốn. Vì vậy, thay vì cố gắng thay đổi người khác hoặc hoàn cảnh, hãy dành thời gian và nỗ lực để thay đổi chính mình. Câu chuyện về người đàn ông giàu có nhưng bất hạnh. Một người đàn ông giàu có từng than phiền rằng vợ không chu đáo, con cái không hiếu thảo
và bạn bè chỉ đến vì tiền bạc. Ông luôn cảm thấy cô đơn và bất hạnh dù sở hữu mọi thứ mà người khác mơ ước. Một ngày nọ, ông gặp một vị thiền sư. Người khuyên ông, nếu tiền bạc là nguyên nhân khiến ông đau khổ, hãy thử dùng nó để làm việc thiện và giúp đỡ người khác. Nghe lời khuyên, ông bắt đầu xây dựng trường học, mở quán cháo miễn phí và hỗ trợ những người khó khăn. Dần dần, ông nhận ra tâm hồn mình trở nên nhẹ nhàng hơn và xung quanh ông xuất hiện những con người thật lòng tốt bụng. Cuối cùng, ông hiểu rằng khi ta thay đổi, cả thế giới xung quanh cũng thay đổi. Đừng chạy theo ngựa, hãy trồng cỏ. Đừng tốn thời gian chạy theo một con ngựa. Hãy dùng thời gian đó để trồng cỏ. Khi mùa xuân đến, hoa nở, tự nhiên sẽ có ngựa quý đến ăn cỏ. Câu nói này ẩn chứa bài học sâu sắc về cách chúng ta xây dựng giá trị bản thân. Thay vì cố gắng làm hài lòng những người không đáng hoặc đuổi theo những mối quan hệ hời hợt, hãy tập trung đầu tư vào bản thân, phát triển kỹ năng, học hỏi thêm tri thức và nuôi dưỡng tâm hồn. Khi bạn trở nên xuất sắc, những người xuất sắc khác sẽ tự tìm đến bạn. Hành trình hoàn thiện bản thân. Trở nên tốt hơn không có nghĩa là trở thành một người hoàn hảo. Đó là hành trình bạn nhận ra những khuyết điểm của mình và không ngừng cải thiện. Khi bạn bắt đầu thay đổi, những người xung quanh cũng sẽ nhận thấy năng lượng tích cực từ bạn. Họ sẽ tự nhiên muốn đồng hành cùng bạn, như cách một viên ngọc sáng luôn thu hút ánh mắt. Người có tài năng và đức hạnh sẽ không thiếu người quý mến. Bài học từ viên ngọc quý và hạt cát. Câu chuyện về chàng trai trẻ gặp ông lão trên đường đời là một minh họa rõ ràng. Chàng trai từng thất vọng vì không tìm được công việc phù hợp và không gặp được những người có thể giúp đỡ mình. Ông lão, thay vì khuyên bảo, ném một nắm cát xuống đất và bảo chàng trai nhặt lên. Chàng trai lắc đầu, cho rằng điều đó là không thể. Sau đó, ông lão ném một viên ngọc quý xuống đất và bảo anh nhặt nó. Chàng trai dễ dàng làm được điều này. Từ đó, anh nhận ra bài học sâu sắc. Để trở nên nổi bật, bạn phải là viên ngọc quý, không phải một hạt cát. Thay vì than phiền về những gì mình chưa có, anh bắt đầu tập trung rèn luyện kỹ năng, cải thiện bản thân và học cách tỏa sáng đúng lúc, đúng chỗ. Từ đó, anh không còn than vãn nữa, và những cơ hội tốt đẹp tự nhiên xuất hiện. Tự cải thiện để thu hút cơ hội. Thế giới không vận hành theo ý muốn của chúng ta. Nhưng điều kỳ diệu là, khi bạn thay đổi chính mình, cách thế giới phản hồi với bạn cũng thay đổi. Nếu bạn muốn có những mối quan hệ tích cực, hãy bắt đầu bằng cách trở nên đáng tin cậy, chân thành và cởi mở. Nếu bạn muốn thành công, hãy học hỏi và rèn luyện để trở thành người mà những cơ hội không thể bỏ qua. Cuộc sống giống như một tấm gương, luôn phản chiếu con người thật của bạn. Thay vì đổ lỗi cho hoàn cảnh, hãy đầu tư vào bản thân, xây dựng những giá trị cốt lõi và không ngừng hoàn thiện. Khi bạn là một viên ngọc sáng, thế giới sẽ không bỏ qua ánh sáng của bạn. Hãy nhớ rằng, mọi điều tốt đẹp đều bắt đầu từ bên trong. Khi bạn thay đổi, cả thế giới sẽ thay đổi theo bạn. Làm vững cái gốc, thu hút điều tốt đẹp. Người quân tử hiểu rằng để tạo nên một cuộc đời ý nghĩa, điều quan trọng nhất không phải là thay đổi thế giới xung quanh, mà là làm vững cái gốc của chính mình. Quân tử lo cái gốc, gốc vững thì đạo tự sinh. Khi bản thân đã mạnh mẽ, hiểu rõ giá trị của mình, thì mọi điều tốt đẹp khác sẽ tự nhiên mà đến. Cũng giống như trồng một cây non, chỉ khi rễ bám sâu, cây mới có thể vươn cao và tỏa bóng. Con người cũng vậy. Khi bạn không ngừng nỗ lực cải thiện bản thân, bạn sẽ tạo ra một tần số tích cực, thu hút những người có phẩm chất tương đồng và những cơ hội ý nghĩa. Trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Hãy nhìn vào những người thành công mà bạn ngưỡng mộ. Liệu họ đạt được thành tựu nhờ ngồi yên, than phiền về hoàn cảnh, hay chạy theo làm hài lòng người khác? Câu trả lời là không. Họ tập trung làm vững cái gốc của mình, không ngừng học hỏi, phát triển và sống đúng với giá trị cốt lõi. Khi bạn trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình, mọi người sẽ muốn ở bên bạn. Những người tốt bụng, có lòng nhân ái và luôn giữ thiện niệm trong lòng sẽ phát ra một năng lượng tích cực mạnh mẽ. Điều này giống như một từ trường, thu hút những điều tốt đẹp và quý nhân trong cuộc sống. Đây là một quy luật bất biến, người biết ơn thu hút sự sung túc, người lạc quan thu hút may mắn. 4 tâm lành, thu hút quý nhân. Trong cuộc đời, có những cuộc gặp gỡ không thể lý giải bằng lý trí, nhưng lại là những nhân duyên vô hình được an bài. Người xưa có câu, thiện giả, thiện lai. Nghĩa là, khi bạn sống với lòng thiện lương, bạn sẽ thu hút những điều thiện lành, những người tốt và quý nhân sẵn lòng giúp đỡ bạn. Tâm sinh tướng,
cảnh tùy tâm chuyển không phải chỉ là lời nói, mà là quy luật bất biến. Khi tâm bạn hướng về điều thiện, bạn sẽ phát ra một tần số đặc biệt mà những người cùng chí hướng dễ dàng cảm nhận. Quý nhân không phải là người giải quyết mọi khó khăn cho bạn, mà là người dẫn dắt, hỗ trợ và truyền cảm hứng vào lúc bạn cần nhất. Thiện niệm, hương thơm lan tỏa. Thiện niệm giống như hương thơm. Khi bạn lan tỏa sự chân thành, yêu thương và lòng biết ơn, không chỉ cuộc đời bạn trở nên tốt đẹp mà bạn còn ảnh hưởng tích cực đến những người xung quanh. Những người sống với thiện tâm không ích kỷ, không toan tính, luôn nghĩ cho lợi ích chung. Chính lòng yêu thương và sự biết ơn của họ tạo nên một dòng nước mát, làm dịu mọi khó khăn và mang đến những điều kỳ diệu. Câu chuyện Lưu Bị và Gia Cát Lượng. Câu chuyện về Lưu Bị và Gia Cát Lượng là minh chứng sống động cho việc thiện tâm có thể thu hút quý nhân. Lưu Bị không giàu có, cũng không quyền lực, nhưng ông có một tấm lòng nhân hậu, chân thành yêu thương bá tánh. Ông 3 lần đến lều cỏ của Gia Cát Lượng để mời vị quân sư tài ba giúp sức. Điều cảm động Gia Cát Lượng không phải là địa vị của Lưu Bị, mà là lòng chân thành và quyết tâm bảo vệ an lành cho dân chúng. Chính thiện tâm và sự kiên trì của Lưu Bị đã thu hút được Gia Cát Lượng, một trong những quý nhân lớn nhất cuộc đời ông. Gia Cát Lượng đã cùng Lưu Bị dựng nên đại nghiệp giữa thời kỳ đầy biến động. Hành trình thu hút những điều tốt đẹp. Nếu bạn cảm thấy không nhận được sự giúp đỡ hay gặp được quý nhân, hãy tự hỏi liệu bản thân đã sẵn sàng để đón nhận chưa? Đừng tốn thời gian chạy theo những điều ngoài tầm với. Thay vào đó, hãy tập trung nuôi dưỡng cái gốc của mình. Đừng chạy theo ngựa, hãy trồng cỏ. Khi mùa xuân đến, ngựa quý sẽ tự tìm đến cỏ. Hãy đầu tư vào việc cải thiện bản thân, phát triển kỹ năng và sống với lòng biết ơn. Khi bạn tốt hơn, những người xuất sắc và cơ hội tuyệt vời sẽ tự tìm đến bạn. Đây không phải là sự tình cờ, mà là kết quả của sự đồng điệu trong tần số năng lượng. Hãy sống với lòng thiện lương và sự tích cực. Cuộc sống là một quá trình liên tục học hỏi và hoàn thiện. Khi bạn tập trung vào việc làm cho mình trở nên tốt hơn mỗi ngày, bạn sẽ thu hút được những điều tốt lành. 4 tâm lành, chân thành, biết ơn, tích cực và thiện lương sẽ là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa của những nhân duyên tốt đẹp. Hãy nhớ, mọi thay đổi bắt đầu từ bên trong bạn. Khi bạn thay đổi bản thân, thế giới xung quanh sẽ tự nhiên thay đổi. Và khi tâm bạn trong lành như dòng nước mát, cuộc đời sẽ trôi chảy, nhẹ nhàng và đầy ắp những điều kỳ diệu. Hãy là cái gốc mạnh mẽ để cây đời của bạn vươn cao và tỏa bóng. Tâm thiện niệm, ngọn đèn soi sáng cuộc đời. Trong cuộc sống, những người sống với lòng thiện lương, hành động từ trái tim mà không mong cầu sự đáp trả, luôn nhận được sự giúp đỡ từ trời đất và những người xung quanh. Tâm thiện niệm giống như một ánh sáng đặc biệt, lan tỏa năng lượng tích cực, thu hút những điều tốt đẹp đến với cuộc đời bạn. Có câu, tâm có thiện niệm, trời đất sẽ giúp. Khi bạn sống với lòng chân thành và không toan tính, những quý nhân sẽ tự nhiên xuất hiện, không cần tìm kiếm hay kêu gọi. Đôi khi, một nụ cười, một lời khuyên hay thậm chí là một cái bắt tay đúng lúc cũng có thể thay đổi cả cuộc đời bạn. Sự chân thành, minh bạch trong tâm hồn chính là sức hấp dẫn mạnh mẽ nhất, thu hút những người tốt và những cơ hội bất ngờ. Tâm lành là ngọn đèn dẫn lối. Lão Tử từng viết trong Đạo Đức Kinh: sinh nhi bất hữu, vi nhi bất thị, trượng nhi bất tể. Ý nói rằng, người có tâm lành không tự cao, không chiếm công và luôn biết ơn những điều nhỏ bé trong cuộc sống. Chính sự khiêm nhường và chân thành ấy khiến họ được kính trọng và yêu quý từ mọi người xung quanh. Người sống với thiện tâm tựa như ngọn đèn sáng, soi tỏ con đường đi. Khi bạn giữ trong lòng mình thiện niệm, ánh sáng mà bạn phát ra sẽ thu hút những người tốt xung quanh, giống như cách ánh sáng thu hút những tâm hồn mong muốn sự an lành. Tâm thiện không chỉ giúp bạn tránh xa tiêu cực mà còn cho bạn khả năng nhìn thấu bản chất sự việc và con người, từ đó đưa ra những quyết định sáng suốt và đúng đắn. Câu chuyện về người nông dân và nhà buôn. Một câu chuyện minh họa rõ ràng cho sức mạnh của thiện tâm là về một người nông dân nghèo. Anh luôn sẵn lòng giúp đỡ người khác, không màng lợi ích. Một ngày nọ, anh gặp một người đàn ông già lạc đường, mệt mỏi và giúp ông ấy tìm được nơi nghỉ chân. Người đàn ông rời đi, nhưng không lâu sau quay lại với những món quà cảm tạ. Hóa ra, người đàn ông đó là một nhà buôn giàu có. Cảm kích trước tấm lòng chân thành của người nông dân, ông quyết định hỗ trợ anh. Từ đó, cuộc sống của người nông dân thay đổi hoàn toàn. Câu chuyện ấy minh chứng rằng khi bạn trao đi, vũ trụ sẽ trả lại cho bạn.
Sự giúp đỡ của quý nhân không thể tính trước hay mong đợi, nhưng nó sẽ đến vào đúng thời điểm khi bạn sống đúng với đạo lý và chân thành. Trao đi yêu thương, nhận lại sự giúp đỡ. Mỗi hành động tốt bạn làm, mỗi lần bạn giúp đỡ người khác mà không mong nhận lại, chính là lúc bạn đang làm giàu thêm năng lượng tích cực của mình. Thiện niệm giống như một ngọn gió mang theo mây lành, làm cho cuộc sống trở nên trôi chảy và nhẹ nhàng hơn. Khi bạn trao đi lòng tốt, bạn không chỉ tạo ra một từ trường mạnh mẽ thu hút người khác, mà còn giúp bản thân trở nên trong lành hơn. Có câu, thiện nhân, nhân thiện tương thân. Người tốt tự nhiên sẽ thu hút người tốt. Khi bạn sống với đức hạnh, không chỉ quý nhân tìm đến bạn, mà bạn cũng sẽ trở thành quý nhân cho người khác. Sống đúng với giá trị của mình, trao đi yêu thương và lòng biết ơn, bạn sẽ thấy thế giới quanh mình trở nên tốt đẹp hơn. Lưu ý về hành động và giá trị sống. Khi bạn cảm thấy cuộc sống không công bằng, hãy tự hỏi, mình đã sống đúng với giá trị bản thân chưa? Mình đã trao đi đủ yêu thương và lòng tốt chưa? Những gì bạn trao đi chính là những gì bạn sẽ nhận lại. Nếu thế giới xung quanh trở nên sáng sủa, nếu những người bạn gặp luôn sẵn lòng giúp đỡ, thì đó chính là dấu hiệu bạn đã làm đúng. Đừng chỉ mong đợi quý nhân đến để thay đổi cuộc đời bạn. Hãy tự mình trở thành người mà bạn muốn gặp. Khi bạn biết nghĩ điều tốt, nói điều tốt và làm điều tốt, bạn không chỉ thu hút những điều tốt đẹp, mà bạn còn giúp lan tỏa những giá trị ấy đến mọi người. Tâm thiện là nền tảng của cuộc sống tốt đẹp. Cuộc sống đầy bất ngờ, và bạn không thể biết trước ai sẽ là người mang đến thay đổi lớn lao cho bạn. Nhưng một điều chắc chắn là, nếu bạn sống chân thành, không ngừng nỗ lực vì người khác, bạn sẽ thu hút những người tương tự. Hãy hành xử với lòng biết ơn, thiện ý và sự tích cực. Khi bạn sống như thế, không chỉ thế giới xung quanh trở nên tốt đẹp hơn, mà chính bạn cũng sẽ hạnh phúc hơn, nhẹ nhàng hơn và đầy đủ hơn. Hãy trở thành ánh sáng trong đời người khác. Giống như ngọn đèn dẫn lối, tâm thiện của bạn không chỉ soi sáng con đường bạn đi, mà còn tạo nên sự an lành cho những người xung quanh. Khi bạn hành xử bằng trái tim chân thành, những quý nhân và cơ hội tốt đẹp sẽ tìm đến bạn, không vì danh lợi, mà vì họ cảm nhận được sự chân thật và giá trị trong bạn. Hãy luôn nhớ rằng, sống đúng với đạo lý và lòng thiện lương chính là cách tốt nhất để đón nhận những điều kỳ diệu từ cuộc sống. Trao đi yêu thương, bạn sẽ nhận lại yêu thương. Gieo thiện niệm, bạn sẽ gặt trái lành. Tâm thiện là ánh sáng dẫn đường đến cuộc sống an lành. Khi trái tim bạn rộng mở và tâm bạn thiện lành, cả thế giới xung quanh sẽ trở nên tươi sáng và dịu dàng hơn. Thay vì lo lắng liệu mình có gặp được quý nhân hay không, hãy tự hỏi, mình đã sống thiện lành và chân thành đủ để thu hút điều đó chưa? Bởi quý nhân không đến từ phép màu, mà từ chính sự chân thành, nỗ lực và cách bạn đối xử với cuộc đời. Tâm thiện tạo nên từ trường tích cực. Người sống với lòng thiện lương tựa như ngọn đèn soi sáng giữa bóng tối. Ánh sáng ấy lan tỏa ra xung quanh, thu hút những người tốt và đẩy lùi những điều tiêu cực. Tâm thiện sẽ đón nhận quý nhân, trái tim rộng mở sẽ đón nhận sự an lành. Khi bạn giữ trong lòng mình thiện niệm, ánh sáng từ tâm hồn bạn sẽ làm giàu thêm năng lượng tích cực, khiến những người tốt tự nhiên bị cuốn hút bởi bạn. Ngược lại, nếu bạn sống với tâm địa xấu xa, nghi ngờ và tiêu cực, bạn sẽ tạo ra một từ trường đen tối, thu hút những điều không tốt đẹp. Người mang năng lượng tiêu cực không thể mong đợi người khác đem lại điều tích cực, bởi vì từ bên trong họ đã tự xây nên bức tường cản trở sự tốt lành tiếp cận. Câu chuyện về người nông dân và nhà buôn. Một người nông dân nghèo, nhưng luôn sống tốt bụng và sẵn lòng giúp đỡ người khác. Một ngày nọ gặp một người đàn ông già bị lạc đường. Không chút toan tính, anh giúp ông tìm được nơi nghỉ chân và tiếp tục công việc của mình. Người đàn ông rời đi, nhưng không lâu sau quay lại với những món quà cảm tạ. Hóa ra, ông là một nhà buôn giàu có, cảm kích trước lòng chân thành của người nông dân, quyết định hỗ trợ anh. Từ đó, cuộc sống của người nông dân thay đổi. Câu chuyện ấy minh chứng rằng, khi bạn trao đi, vũ trụ sẽ trả lại. Sự giúp đỡ từ quý nhân không phải là điều bạn có thể mong đợi hay dự đoán, nhưng nó sẽ đến vào thời điểm phù hợp, khi bạn sống đúng với đạo lý và hành động chân thành. Người tốt sẽ thu hút người tốt. Thiện nhân, nhân thiện tương thân. Người sống chân thành, đức hạnh không chỉ thu hút quý nhân, mà còn trở thành quý nhân cho người khác. Mỗi hành động tốt, mỗi lần bạn giúp đỡ mà không mong nhận lại, là một lần bạn làm giàu thêm nguồn năng lượng tích cực trong bạn. Người tốt tự nhiên sẽ tìm đến, cảm nhận được sự an lành từ bạn. Ngược lại,
Nếu bạn sống với tâm trí u ám, đầy nghi ngờ, bạn không chỉ không nhìn thấy sự tốt đẹp của thế giới, mà còn dễ bị cuốn vào những lời nói đường mật và vẻ bề ngoài giả tạo của kẻ tiểu nhân. Tâm tối, trí sẽ lụi tàn, tâm nhìn sẽ hạn hẹp. Người có tâm địa xấu không bao giờ nhìn thấy tương lai, chỉ thấy trước mắt và luôn sợ mất đi thứ gì đó. Chính sự sợ hãi và nghi ngờ ấy đẩy họ vào vòng xoáy tiêu cực, khiến họ cô lập và mệt mỏi. Hành động từ trái tim, nhận lại sự an lành. Thay vì lo lắng về sự bất công trong cuộc sống, hãy tự hỏi mình, liệu mình đã sống đúng với giá trị bản thân chưa? Đã trao đi đủ yêu thương và lòng tốt chưa? Thế giới là một tấm gương, phản chiếu lại những gì bạn phát ra. Nếu bạn thấy cuộc sống tươi sáng, mọi người xung quanh sẵn lòng giúp đỡ, đó là dấu hiệu bạn đã sống đúng. Nếu ngược lại, hãy nhìn lại cách bạn đối xử với bản thân và người khác. Luật hấp dẫn của thiện tâm. Khi bạn sống với lòng biết ơn, yêu thương và thiện ý, bạn sẽ tạo ra một từ trường mạnh mẽ, thu hút những điều tốt đẹp và đẩy lùi những điều không đáng có. Đây không phải là phép màu, mà là luật hấp dẫn tự nhiên của cuộc sống. Người tốt sẽ gặp người tốt, còn kẻ xấu sẽ gặp người xấu. Bạn không thể mong đợi những điều tốt đẹp nếu trong lòng chỉ chứa đựng sự nghi ngờ, đố kỵ và oán trách. Trở thành quý nhân trong cuộc đời người khác. Hãy nhớ rằng, không chỉ quý nhân tìm đến bạn, mà bạn cũng có thể trở thành quý nhân trong cuộc đời người khác. Bằng cách sống thiện lương, bạn không chỉ thay đổi cuộc sống của mình mà còn mang đến sự thay đổi cho những người xung quanh. Hành động từ trái tim, không toan tính, chính là cách bạn góp phần làm thế giới này trở nên tốt đẹp hơn. Tâm thiện, ngọn gió mang theo mây lành. Hãy sống đúng với giá trị của mình, bỏ qua những muộn phiền và tập trung vào việc làm cho bản thân tốt hơn mỗi ngày. Thiện tâm của bạn không chỉ là ngọn đèn soi sáng con đường, mà còn là ngọn gió mang theo mây lành, giúp cuộc sống của bạn trôi chảy và đầy ắp những điều kỳ diệu. Khi bạn trao đi điều tốt đẹp sẽ quay trở lại với bạn. Gieo hạt lành, gặt trái ngọt, hành trình kiến tạo cuộc sống từ tâm. Câu nói, cẩn thận với những điều bạn nghĩ, bởi suy nghĩ sẽ trở thành lời nói sẽ trở thành hành động, và hành động sẽ tạo nên số phận. Không chỉ là lời khuyên mà là một chân lý bất biến. Tâm trí của chúng ta là nơi khởi nguồn mọi điều trong cuộc sống. Những gì bạn nghĩ, bạn làm và bạn nói đều là những hạt giống mà bạn gieo vào mảnh đất cuộc đời mình. Hành trình từ suy nghĩ đến số phận. Mỗi ngày, chúng ta như những người làm vườn, không ngừng gieo vào mảnh đất tâm hồn mình những hạt giống từ suy nghĩ, lời nói và hành động. Những hạt giống này, dù tốt hay xấu, sẽ phát triển và đến một ngày nào đó, chúng sẽ trổ hoa, kết trái. Gieo suy nghĩ, gặt hành động, mọi hành động đều bắt đầu từ suy nghĩ. Nếu bạn suy nghĩ tích cực, yêu thương, hành động của bạn sẽ phản ánh sự tử tế và chân thành. Ngược lại, những suy nghĩ tiêu cực sẽ dẫn bạn vào những hành động bất thiện, kéo theo hệ lụy không mong muốn. Gieo hành động, gặt thói quen, hành động lặp đi lặp lại sẽ hình thành thói quen, và thói quen sẽ quyết định cách bạn đối mặt với cuộc sống. Gieo thói quen, gặt tính cách, thói quen tốt sẽ tạo nên một tính cách mạnh mẽ, trung thực và đáng tin cậy. Ngược lại, thói quen xấu sẽ bóp méo nhân cách và làm bạn xa rời những giá trị tốt đẹp. Gieo tính cách, gặt số phận, tính cách của bạn là yếu tố quyết định số phận. Người sống chân thật, nhân ái sẽ thu hút những điều tích cực và những con người đồng điệu, tạo nên một cuộc đời đáng sống. Ánh sáng từ tâm, khởi nguồn thay đổi. Nếu bạn muốn thay đổi cuộc sống, hãy bắt đầu từ chính tâm trí. Ánh sáng chỉ xuất hiện khi bạn dám mở cửa sổ. Bóng tối sẽ mãi ở đó nếu bạn chọn đóng cửa lại. Tâm trí là nơi bạn quyết định mở ra sự lạc quan hay đóng lại trong sự tiêu cực. Việc thay đổi không đòi hỏi bạn phải trở thành một người hoàn toàn khác ngay lập tức, mà chỉ cần nhận ra những suy nghĩ tiêu cực và dần dần loại bỏ chúng. Hãy nhớ, nếu bạn gieo lòng tham, ích kỷ và đố kỵ, cuộc sống của bạn sẽ bị bao phủ bởi sự nghi ngờ và lo âu. Nhưng nếu bạn biết mở lòng, đón nhận điều tốt đẹp và từ từ loại bỏ những suy nghĩ xấu, bạn sẽ nhận ra thế giới xung quanh trở nên dịu dàng hơn. Những điều tốt lành sẽ tự nhiên tìm đến. Luật nhân quả, gieo gì, gặt nấy. Cuộc sống vận hành theo nguyên lý nhân quả, gieo hạt lành, gặt trái ngọt, gieo hạt xấu, gặt quả đắng. Điều này không phải là sự trừng phạt, mà là một bài học về sự lựa chọn. Mỗi suy nghĩ, lời nói và hành động của bạn đều là một hạt giống. Gieo yêu thương, bạn sẽ nhận lại những mối quan hệ chân thành. Gieo sự trung thực,
bạn sẽ được tín nhiệm. Gieo sự tử tế, bạn sẽ cảm nhận được sự biết ơn và ấm áp từ cuộc sống. Ngược lại, gieo đố kỵ và gian trá, bạn sẽ nhận lại sự xa cách, nghi ngờ và những điều tiêu cực. Câu chuyện của Kailash Satyarthi, một bài học từ thực tế. Câu chuyện của cụ ông Kailash Satyarthi, người đã dành cả cuộc đời để giúp đỡ hàng nghìn trẻ em thoát khỏi lao động cưỡng bức, là một minh chứng sống động cho chân lý này. Chính sự kiên trì gieo hạt lành của ông đã không chỉ thay đổi cuộc đời những đứa trẻ mà còn truyền cảm hứng cho hàng triệu người trên thế giới. Ông nhận lại sự ủng hộ từ khắp nơi, và cuộc đời ông trở thành một tấm gương về cách gieo yêu thương sẽ nhận lại những điều tốt đẹp. Hãy là người gieo hạt tốt lành. Cuộc sống không chỉ là về những gì bạn nhận được, mà còn là những gì bạn trao đi. Mỗi lời nói tử tế, mỗi hành động yêu thương, dù nhỏ bé đến đâu, cũng là một hạt giống tốt lành bạn gieo xuống. Có thể bạn không thấy ngay kết quả, nhưng những hạt giống ấy sẽ lớn lên, tỏa bóng mát và mang lại trái ngọt, không chỉ cho bạn mà còn cho cả những người xung quanh. Hãy gieo hạt lành bằng cách: 1. Suy nghĩ tích cực, đừng để những điều tiêu cực che mờ tầm nhìn. Hãy tin tưởng vào điều tốt đẹp và hướng về phía trước. 2. Nói lời chân thành, lời nói có sức mạnh xây dựng hoặc phá hủy. Hãy dùng lời nói để động viên, an ủi và mang lại niềm vui cho người khác. 3. Hành động tử tế, dù là một hành động nhỏ như giúp đỡ người khó khăn hay một nụ cười ấm áp, tất cả đều góp phần tạo nên một thế giới tốt đẹp hơn. Tâm lành, nguồn gốc của hạnh phúc. Khi bạn sống với tâm thiện, bạn không chỉ thu hút những điều tốt đẹp mà còn trở thành nguồn sáng dẫn lối cho người khác. Những người đồng điệu, những cơ hội mới và cả quý nhân sẽ tìm đến bạn như một sự phản hồi từ vũ trụ. Hãy nhớ rằng, cuộc sống là kết quả của những gì bạn đã làm, đã nói và đã nghĩ. Vì vậy, hãy chọn gieo hạt giống tốt lành để mỗi ngày của bạn đều tràn đầy ý nghĩa, và để cuộc đời bạn là một khu vườn tươi đẹp mà bất kỳ ai bước vào cũng cảm nhận được sự bình yên và hạnh phúc. Gieo yêu thương, gặt niềm vui. Gieo thiện niệm, gặt an lành. Cuộc sống, hành trình gieo hạt lành và nhận trái ngọt. Cuộc sống là một hành trình dài, nơi mỗi người không ngừng tiến bước mà chẳng biết trước điều gì đang chờ đợi ở cuối con đường. Nhưng có một điều chắc chắn, nếu bạn gieo hạt giống lành hôm nay, bạn sẽ không bao giờ phải sợ hãi về những gì mình sẽ gặt hái trong tương lai. Sự tử tế, lòng nhân ái và thiện lương chính là những giá trị bền vững nhất, mang lại hạnh phúc không chỉ cho người khác mà còn tạo nên một thế giới nội tâm an yên, hạnh phúc cho chính bạn. Gieo hạt lành, lan tỏa yêu thương. Một bông hoa không làm nên mùa xuân, nhưng một khu vườn đầy hoa sẽ mang lại mùa xuân tươi đẹp. Tương tự, một hành động tử tế có thể chưa đủ để thay đổi cả thế giới, nhưng nếu mỗi người đều gieo xuống những hành động thiện lành, chúng ta sẽ tạo nên một làn sóng lan tỏa mạnh mẽ, biến thế giới này trở nên tốt đẹp hơn. Gieo hạt lành không phải là làm những điều lớn lao ngay lập tức. Hãy bắt đầu từ những việc nhỏ nhặt, một cái nắm tay an ủi, một lời động viên chân thành, hay một sự giúp đỡ trong lúc khó khăn. Những điều tưởng chừng đơn giản ấy lại là hạt giống thiện lành, có sức mạnh thay đổi không chỉ cuộc sống của bạn, mà còn của những người xung quanh. Nhân nào quả nấy, bài học từ sự lựa chọn. Gieo nhân nào, gặt quả nấy. Đây không chỉ là lời đăng của các bậc thánh nhân, mà là chân lý đã được đúc kết từ thực tế. Mỗi người đều là người làm vườn cho mảnh đất tâm hồn của chính mình. Suy nghĩ, lời nói và hành động của bạn chính là những hạt giống. Chúng sẽ lớn lên, phát triển, và vào một ngày nào đó, bạn sẽ thấy chúng nở hoa hoặc kết trái. Nếu bạn gieo yêu thương, bạn sẽ nhận lại những mối quan hệ chân thành. Nếu bạn gieo sự trung thực, bạn sẽ được tín nhiệm. Nếu bạn gieo sự tử tế, bạn sẽ cảm nhận được sự ấm áp và biết ơn từ cuộc sống. Nhưng nếu bạn gieo sự đố kỵ và ích kỷ, những điều tiêu cực sẽ bủa vây cuộc đời bạn. Cuộc đời sẽ không phản bội lại những ai sống tốt. Gieo hạt lành hôm nay là sự đầu tư không bao giờ thất bại. Một sự đầu tư không cần tiền bạc hay quyền lực, mà cần lòng nhân ái, sự chân thành và lòng biết ơn. Tần số của yêu thương thu hút điều tốt đẹp. Cuộc sống giống như một bản nhạc, và mỗi người trong chúng ta là một nốt nhạc trong bản hòa ca ấy. Đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu. Bạn là ai, bạn sẽ gặp người như thế. Tần số mà bạn lan tỏa sẽ quyết định những người bạn thu hút, những cơ hội mà bạn nhận được, và cả những thử thách bạn phải đối mặt. Nếu tần số của bạn là yêu thương và lòng nhân ái, bạn sẽ thu hút những người đồng điệu và những cơ hội tốt đẹp.
Những gì bạn nghĩ, bạn làm và bạn lan tỏa sẽ phản chiếu lại cuộc đời bạn. Khi bạn sống chân thành, tử tế và đầy yêu thương, bạn không chỉ thay đổi chính mình mà còn góp phần làm thế giới này trở nên tốt đẹp hơn. Thử thách, cơ hội để trưởng thành. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng. Sẽ có những lúc bạn vấp ngã, gặp khó khăn và cảm thấy bị kéo xuống bởi những điều tiêu cực. Nhưng hãy nhớ rằng, bóng tối cũng có thể là ánh sáng nếu bạn biết soi vào chính mình. Mỗi lần đứng dậy sau vấp ngã, bạn lại mạnh mẽ hơn, hiểu rõ bản thân hơn và tần số của bạn cũng dần thay đổi. Hãy để tâm hồn mình trở nên sáng tỏ, trái tim mình rộng mở. Những thử thách không phải để cản đường bạn, mà là để giúp bạn trưởng thành và hoàn thiện. Người có tâm lành sẽ gặp quý nhân. Điều này không chỉ là hy vọng mà là sự thật đã được chứng minh qua thời gian. Gieo hạt lành, đón nhận món quà từ vũ trụ. Hãy tin rằng khi bạn biết yêu thương, chăm sóc những điều nhỏ bé xung quanh, vũ trụ sẽ đáp lại bằng những món quà vô giá, những con người tốt bụng, những cơ hội tuyệt vời và một cuộc sống viên mãn hơn. Hãy gieo hạt lành từ hôm nay, không cần đợi đến ngày mai. Mở rộng trái tim để đón nhận yêu thương. Lan tỏa sự tử tế trong từng lời nói và hành động. Giữ lòng biết ơn với những gì bạn đã có. Sống với tâm thiện, nhận lại an lành. Cuộc đời không dài, vì thế hãy biết chọn bạn mà chơi, chọn tâm niệm mà giữ. Nuôi dưỡng những suy nghĩ tích cực, sống hết mình và luôn làm những điều thiện lành. Khi bạn mở lòng đón nhận những điều tốt đẹp, thế giới cũng sẽ mở lòng đón nhận bạn. Hãy nhớ rằng, nhân nào quả nấy. Những gì bạn gieo trồng hôm nay sẽ quyết định điều bạn gặt hái trong tương lai. Vì thế, hãy sống chân thành, yêu thương và để tần số tích cực của bạn lan tỏa ra thế giới. Cuộc sống sẽ không chỉ đáp lại bạn bằng những điều tốt đẹp, mà còn mang đến một hành trình đầy ý nghĩa, niềm vui và sự bình an. Gieo yêu thương, gặt an lành. Gieo thiện niệm, gặt trái ngọt. Cuộc sống, hành trình gieo mầm yêu thương và đón nhận kỳ diệu. Cuối cùng, chúng ta không thể thay đổi người khác, nhưng có thể thay đổi chính mình. Và khi bạn thay đổi, cuộc sống của bạn sẽ thay đổi theo, một cách tốt đẹp và kỳ diệu hơn. Cuộc đời là một vòng tuần hoàn của nhân và quả, gieo hạt lành, gặt trái ngọt. Hãy là người gieo mầm của sự yêu thương, kiên nhẫn và chân thành. Những hạt giống ấy sẽ lớn lên, đơm hoa, kết trái, mang đến cho bạn một cuộc sống tràn đầy bình yên và hạnh phúc. Sự kết nối, tần số của tâm hồn. Cuộc sống không phải là một hành trình cô độc, mà là sự đồng hành với những tâm hồn đồng điệu, với những người bạn thu hút bằng chính tần số của mình. Chúng ta không sống để cô lập, mà để kết nối. Sự kết nối ấy không ngẫu nhiên mà có, mà là kết quả của nhân duyên, của những năng lượng mà bạn lan tỏa ra thế giới. Khi bạn sống với tấm lòng rộng mở, tâm hồn sáng tỏ, bạn sẽ thấy thế giới xung quanh trở nên tươi đẹp, phong phú và tràn đầy ý nghĩa hơn. Mỗi cuộc gặp gỡ đều có ý nghĩa. Cuộc đời là một hành trình, và mỗi cuộc gặp gỡ đều mang theo một thông điệp. Thông điệp ấy là kết quả của những gì bạn đã gieo trồng từ lâu. Những con người bạn gặp, những cơ hội bạn nhận được, và cả những thử thách bạn phải đối mặt đều phản chiếu chính bạn. Bởi vậy, hãy gieo những điều tốt đẹp, sống một cuộc đời đáng sống, để khi đến cuối hành trình, bạn có thể ngoảnh lại và mỉm cười hạnh phúc. Gieo yêu thương, nhận lại kỳ diệu. Hãy gieo yêu thương và sống hết mình. Cuộc đời sẽ không phụ lòng bạn. Nó sẽ trả lại cho bạn những điều kỳ diệu nhất, những người bạn đồng hành tuyệt vời, những cơ hội bất ngờ và những khoảnh khắc đáng nhớ. Sự bình yên và hạnh phúc không đến từ bên ngoài, mà từ cách bạn lựa chọn sống, từ những gì bạn trao đi và từ những giá trị bạn xây dựng mỗi ngày. Sống hết mình để đón nhận điều kỳ diệu. Cuộc sống không đo đếm bằng những gì bạn đạt được, mà bằng những giá trị bạn tạo ra và những kết nối bạn xây dựng. Hãy sống với tấm lòng rộng mở, gieo mầm yêu thương và lan tỏa những điều tốt đẹp. Khi bạn làm vậy, cuộc đời sẽ đáp lại bạn bằng những điều tốt lành hơn cả những gì bạn mong đợi. Hãy để mỗi ngày trôi qua là một bước tiến trên hành trình ý nghĩa, để bạn có thể mỉm cười và tự hào vì đã sống trọn vẹn và chân thành. Gieo yêu thương hôm nay, nhận lại phép màu mai sau. Để video thêm phần ý nghĩa, các bạn hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ cho bạn bè nhé. Điều đó sẽ là động lực rất lớn để mình tiếp tục mang đến những câu chuyện hay và ý nghĩa hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều.